Dạ thưa các anh chị, thì vừa rồi các anh chị cũng đã lắng nghe những cái chia sẻ về cái luật EB5 mới trong cái việc đầu tư vào EB5. Thì chúng ta thấy rằng là có những cái thay đổi rất là thuận lợi và cực kỳ gọi là chưa có tiền lệ trong chương trình EB5 từ trước tới nay. Thì các anh chị nào mà có những câu hỏi thì chúng ta rất là cũng hiếm khi mà có dịp trao đổi với lại những cái vị chuyên gia đầu ngành, và đặc biệt là đã từng có thời gian công tác rất là lâu năm ở trong cái Bộ Ngoại giao Mỹ. Thì nếu các anh chị có bất kỳ câu hỏi nào thì vui lòng chia sẻ. Cho phép mình hỏi những câu, thời gian nhiều quá. Cho phép mình đứng lên để cho ông giải phía mặt để anh muốn nói tiếng Anh hay tiếng Việt? Anh nói tiếng Anh luôn tốt anh hả? Không, nói tiếng Việt. Okay. Tiếng Anh tôi nói dở lắm, tôi nói tiếng Việt hay hơn nói tiếng Anh. Welcoming the first question. Xin chào ông Charlie với ông Bernard ha. Yeah, chúc ông những gì tốt đẹp nhất đến với ông ở Mỹ và tất cả những nước mà ông đi trên thế giới sắp tới đây. So our great pleasure to meet you, Charlie and Bernie, and I wish you all the best wishes to you in America as well as any other country you're coming to. Thank you. Thank you very much. Cái câu hỏi mà quan trọng nhất, then chốt nhất, tôi hỏi thứ nhất là cho tôi với cho tất cả các đồng nghiệp là mình có cần phải chứng minh cái nguồn tiền không ha? Cái nguồn tiền ví dụ như tôi chuyển đổi sang bên Mỹ vào cái thời điểm là khi mình kết thúc xong mình chuyển tiền ra, mình có phải chứng minh cái việc sạch hay như thế nào không? Yeah. Và cái đó là cái quan trọng. Cái thứ hai nữa đó là điểm này, lúc này tôi nghe ông nói đó, là cái 500.000 đô la là kết thúc rồi, bây giờ là tới 800.000 đô la, và 800.000 đô la là mình đầu tư vô trong những cái dự án ở nông thôn, và 1.050.000 là mình đầu tư vô những cái dự án ở thành thị lớn hơn. Thì và một cái quan trọng nữa để tôi với những anh em bạn hữu á, cái chỗ gọi như là tôi chính xác 100% tại thời gian gần đây 1 vài năm việc đặt cái nơi đúng chỗ, có thể nó cao hơn 100-200 ngàn nhưng mà nó chắc ăn. Đó là những một cái nữa. Hồi tháng 4 qua Mỹ thì tôi đến đây, tôi đến ngay cái chỗ, cái chỗ này là cái chỗ mà cái xí nghiệp mà chuẩn bị sản xuất găng tay mà nằm ở bang Nevada đó. Thì họ nói tôi đầu tư 500.000, thì tôi đến tận nơi rồi. Từ năm nào? Năm nay, 2022. Đấy, thì cái giấy phép của họ đây, chính ông là phải trực tiếp không anh? Dạ vâng, đây là chính ông thống đốc bang Nevada cũng mời. Nhưng mà khi tôi đến nơi, khi mà tôi đến nơi thì tôi kiểm tra tôi thấy chưa được cấp cái dự án. Chưa cấp dự án, đâm ra tôi muốn là hỏi ông ta, nếu ông ta đã cấp dự án rồi thì tôi yên tâm hơn, tôi sẽ không có qua bên này và cũng như là mời các anh bạn bè đầu tư cho mình nữa. Ok, dạ em hiểu được ý anh. Số 1 là chứng minh nguồn tiền hay không, số 2 là nên đầu tư 8 dự án 800 hay đầu tư dự án 1 triệu mốt, số 3 là direct EB5. So we have 2 questions from our guests. I think the first question is for our lawyer. So do we need to clear our source of fund when we invest after 14th of April? The second question is that should we invest in the project of 8,000 or 1 million? And the third question is that he said that he paid visit to the States in April this year to Nevada, a manufacturing company, and they said that the investment amount is around 500. But at that time when he visited, there was no like official license on the project. So do you have any advice on this?
So, yes, let me start off by saying that if you want to do EB5, the minimum amount is 800,000, and there are very good projects in the 800,000 amount range. So I see no point in advising you to invest for 1 million. It's a waste of your money. You should choose an 800,000 project. There are very good projects, and I think Cornova will show you some good projects today. I'm familiar with both of them. So number one, please don't waste the money. Please consider 800,000, not 1 million, because 800,000 actually has special set aside. The $1 million projects are not as safe, in my opinion, for investors. Trước hết thì câu hỏi trả lời của tôi dành cho anh đó là mình cần phải chứng minh nguồn tiền khi mà mình đầu tư vào EB5, đó là điều chắc chắn. Thứ hai đó là anh nên đầu tư vào dự án 800.000, tại vì theo tôi thấy thì thực ra rất là nhiều dự án 800.000 mà có thể được giới thiệu tới anh, đặc biệt là ví dụ như Cornova sẽ có thể giới thiệu với anh những dự án cực kỳ an toàn và rất là tốt ở mức 800.000, không cần phải lãng phí tiền ở mức hơn 1 triệu đâu ạ. Vì thêm một điều nữa đó là đối với những dự án 800.000 thì chúng ta sẽ có thể tận dụng cái lượng visa dành riêng, mà cái mức 1 triệu là hơn 1 triệu là không có. Yeah. Yes. And the second point I want to make is I'm very sorry, but there is no more 500,000. We missed that one, but answering the second or third question is, yes, we do have to do very detailed source of funds, where the money comes from. The specialists at Cornova will help you with that, but it's quite a detailed process, and you should probably schedule a special meeting with the Cornova specialists. They will help you to prepare the documents. We will review the documents. We will prepare your case. And as I say, we're very experienced with the questions of source of funds, which basically means to prove the money is legally earned and is clean money. So over to you for translation. Câu trả lời tiếp theo cho tôi đó là rất tiếc là chúng ta đã mất cơ hội, chúng ta đã bỏ qua cái cơ hội đầu tư với khoản tiền 500.000 rồi, và tại thời điểm này thì không còn dự án nào ở mức đầu tư 500 nữa đâu ạ. Sắp tới là các anh chị nên đầu tư vào dự án 800.000 như tôi nói ở trên. Và riêng về vấn đề chuẩn bị nguồn tiền thì tôi khuyến khích các anh chị nên có một cái buổi tư vấn chuyên sâu với đội ngũ chuyên gia của công ty Cornova, thì họ sẽ là người giúp các anh chị tư vấn làm sắp xếp các cái hồ sơ cũng như là lên chiến lược cho cái hồ sơ của mình sao cho chứng minh rằng cái nguồn tiền của chúng ta đã được kiếm được là hợp pháp và có cái nguồn gốc rõ ràng là tiền sạch. Thì đội ngũ luật sư của chúng tôi sẽ review lại tất cả những hồ sơ này giúp cho các anh chị một lần nữa. Đó là cái quá trình mà chúng ta có thể làm để mà tối ưu hoàn thiện cái hồ sơ của các anh chị. Yeah. I want to add that I hope I answered all the 3 questions correctly, and it would be my great pleasure to help the gentleman and his family to immigrate to the US. Dạ, tôi muốn thêm vào đây là tôi rất là mong muốn anh, bản thân anh và bạn bè của anh sẽ sắp tới là sẽ trở thành khách hàng của tôi, và tôi sẽ giúp gia đình mình qua được Mỹ sớm nhất cho chương trình EB5. Cảm ơn. Yeah, thank you, Manny. Thank you. Dạ, xin mời câu hỏi tiếp theo các anh chị ạ. Ở trong webinar em thấy có chị muốn đặt câu hỏi. Chị Hoa phải không ạ? Chị muốn đọc lên cho hội thảo cùng nghe chị ha. Để trong thời gian chờ đợi. Dạ, ok. Ok, thank you vì chị không thấy cái nốt, mọi người không cho chị cái quyền được unmute. Yeah, ok, chị nói chuyện nó luôn bằng tiếng Anh cho nó tiện nhé. Dạ.
Okay, so Chị hi muốn hỏi câu hỏi Charlie với ai and ạ? chị muốn hỏi ai cũng được, chị cũng không biết đâu, bạn ai trả lời được hay là bạn luật sư nhỉ? Bạn luật sư đi. A question for you, Bernie. Hi. So thank you very much for your time and for your information. I would like to raise the question in English so that, it will be faster. And then we will have, I may need help, from Kunova to translate for others, if they want to also hear about the question. So well, your English is excellent. So you sound very clear. Thank you very much. So I have 4 questions. Do you want me to put it one by one, or you want me to give it all now so that you can answer it in order? Probably one by one is easier. Okay. Yeah, I think that is better. So the first question is, you mentioned about the safety of the project. Then my wonder is, what are the factors to impact on the safety of the project? So basically, it also can be like the condition to define a good project so that we can invest. Because you also mentioned about the risk, right, of the project when we get the refund after, and then also it may impact on the PR status. So is it clear for you, the first question? I think so. Some of it was a little bit broken up, but the most important thing, of course, or there are 2 equally important things. Number 1 is to make sure that the project you're investing in is a solid project in the sense that this business is not going to fail. There is risk. So let's assume that you invested in a business which was a very bad business and it would fail. Well, that's a terrible thing because your green card and your money is at risk. So it's extremely important to make sure, number 1, is this project going to be successful? Is this project going to sell? Is this project going to have customers? Is this project going to make money? Because if they don't make money, how are they going to give you the money back? Because they're using your money to build this project. So I don't know if you want to try and translate that, but just using common sense to look at the project and say to yourself, okay, this is not a hotel in a bad place. This is not a home in a bad place. To translate, please. Thưa các anh chị, thì câu hỏi đầu tiên của chị Hoa đây á, là đặt câu hỏi đối với luật sư của chúng ta là có cái tư vấn nào cho một cái dự án tốt hay không. Thì thực ra đối với luật sư thì họ không có phải là người đi chuyên sâu vào dự án. Tuy nhiên á, là đối với luật sư của chúng ta đã có thời gian rất là lâu hợp tác với Kunova, thì ông cũng hiểu được về cái tính chất của những cái dự án để mà thành công. Khi trong quá trình thời gian hợp tác thì đã thấy là những cái dự án của chúng ta làm việc rất là tốt. Thì có những cái câu tư vấn như sau. Thứ nhất là các anh chị nên lựa chọn những cái dự án nào mà chắc chắn là sẽ mang lại cái PR cho các anh chị. Thì cái dự án nào trong những cái ngành kinh doanh nào mà sẽ có thể có lợi, sẽ có thể có thành công, không có nguy cơ bị rủi ro. Thì thứ nhất. Thứ hai là người ta sẽ bán được cái dự án đó. Ví dụ như là những cái dự án nào mà xây dựng xong có bán được không, thì khi bán được là khả năng hoàn tiền lại cho các anh chị sẽ rất là cao. Yes. And I also want to just add one point that I know both of these projects, I know the principles, and my understanding is both of these projects are probably going to be sold out within a few months. There's huge demand for the housing project in San Diego and huge demand for the ski resort project, which you showed, because it's not only being sold in Vietnam, it's being sold in China, all over the world. There's big demand for these particular projects. So I don't know if you want to... vào đây là có 2 cái thông tin. Thứ nhất đó là các cái dự án tôi nhìn thấy ở đây đối với Kunova giới thiệu với các anh chị, thì chắc chắn là cái khả năng bán được của người ta rất là cao, vì cái nhu cầu nhà ở khu vực San Diego là cực kỳ cao ở Mỹ, và các cái khu vực resort, hotel, khách sạn đó, thì các anh chị hình dung rằng là người ta không phải bán cho khách hàng ở Việt Nam đâu, mà người ta sẽ bán cho khách hàng toàn cầu, như là ở Trung Quốc, ở Mỹ. Thì cái nhu cầu cho những cái dự án như thế này là rất là lớn. I hope I got one question right. So now we're on to question 2, I hope. Thank you very much. Okay, so my question number 2 is, under the new change, what's supposed to be the time to get the PR exposure experience? Sorry, I'm not hearing the word. The
PI. Sorry. Could you please repeat the question because it wasn't clear to me? Oh. Okay, can you hear me? Now I can. Okay, thank you very much. So my second question is, under the new change, as per your experience, what should be the time for the applicants to get the permanent residence? Very good question. And here is my guesstimate. At the moment, the US government is still quite slow in processing the cases. So I am giving clients an estimate of approximately 3 years if they are waiting in Vietnam. But if they are in the United States on a student visa, here's the good news. I will file your case next week, and you might be able to get your work permit within a few months and your green card again within 2 to 3 years. But instead of waiting in Vietnam, you're waiting in the US with a work permit, with a travel permit. That was the point we were making at the end. So you can wait in Vietnam, I'm guessing about 3 years, or you can wait in the US if you are legally here and then get a work and travel permit during the 3 years. That's the big advantage of this other law. If you would like to translate that for the audience, that this is the new thing that people can apply in the US for work and travel permit literally next week. Dạ, thưa các anh chị, câu hỏi thứ hai của chị Mai gửi đến cho luật sư đó là liệu rằng bây giờ tôi nộp hồ sơ thì khi nào tôi sẽ nhận được thẻ xanh định cư? Thì câu trả lời của ông đó là trong thời gian này á, thì thực sự mà nói thì bên Cục Di trú Mỹ họ hơi bị chậm một chút trong việc xét duyệt các cái hồ sơ định cư. Tuy nhiên đó là nếu ngay trong tuần sau mà tôi nộp hồ sơ cho chị thì chị sẽ có hai sự lựa chọn. Một đó là chị sẽ chờ ở Việt Nam khoảng chừng 3 năm sau thì chị sẽ nhận được cái visa định cư sau khi mà mình phỏng vấn thành công. Cái option thứ hai là nếu như mà mình đang có cái visa gọi là có cái tình trạng hợp pháp tại Mỹ á, thì ngay lập tức sau đó tôi sẽ nộp luôn cho chị một bộ hồ sơ chuyển đổi tình trạng. Thì khi đó chị sẽ nhận được một cái work permit, có nghĩa là cái visa làm việc, đồng thời cùng với lại cái visa gọi là di chuyển. Trong thời gian đó khoảng 3 tháng sau là chị nhận được thôi, và trong thời gian đó thì mình cũng chờ khoảng 3 năm sau thì mình nhận được cái visa định cư. Tuy nhiên á, là đây là một cái lợi thế cực kỳ lớn cho chị khi mà chị đang có những cái tình trạng hợp pháp có thể làm việc và di chuyển tại Mỹ. Thì chị có hai sự lựa chọn như vậy, thời gian là khoảng chừng 3 năm cho cái visa định cư cuối cùng. I also want to add one more point to this question. I'm estimating approximately 3 years based on my current experience, but the new chief of the USCIS has promised to improve that time. I don't know whether she will succeed, but that's why I'm being conservative and explaining the two options. But I do know the new chief. She is very competent, and I expect her to make an improvement. I just can't promise it today. Tôi muốn thêm vào đây đó là cái câu trả lời của tôi thì cũng đang khá là thận trọng rồi đó. Tuy nhiên là bên Cục Di trú Mỹ thì họ đang có những cái hứa hẹn mới đối với một cái người mới lên, thì họ cũng đang có những cái hứa hẹn mới rằng là họ sẽ đẩy nhanh cái quá trình cấp xét visa. Thì có thể rằng là cái thời gian 3 năm sẽ không có dài như các anh chị tưởng đâu, nó có thể được rút ngắn trở lại. And question number 3, please. Thank you. So the question number 3 is, let's say if we choose the rural project, there will be no binding on the residing location of the applicant. During the project, let's say if we can get the work permit, and after the PR, right, there's no binding on the residing locations of the applicants before and after they get the PR. Is it correct? That is correct. That is a very good question. You don't have to live in the area where you are investing. Once you have the green card, you are free to live anywhere in the United States, including Hawaii. But you don't have to live in the rural area. You don't have to live in the urban area, but your money is invested in that particular area. So it's a good question, because
people get confused about that, but that is correct. Dạ, câu hỏi thứ ba rất là hay là các anh chị, đó là chị Hoa hỏi rằng là có phải rằng khi tôi đầu tư vào các dự án ở khu vực nông thôn thì tôi không bị bắt buộc sinh sống ở khu vực nông thôn hay không, và ngay cả sau khi tôi có PR đi chăng nữa. Thì luật sư đã xác nhận cái câu trả lời là hoàn toàn đúng đối với câu hỏi của chị. Cái điểm hay ở đây đó là mình chỉ cần đầu tư tiền vào cái dự án ở trong khu vực nông thôn thôi, còn các anh chị thì tự do sinh sống học tập ở tất cả các mọi nơi, bao gồm cả quần đảo Hawaii gì ha, một nơi du lịch rất là lý tưởng. Thì chỉ cần các anh chị có cái đầu tư ở đó thôi, còn tiền hay là tiền ở đó thôi, còn người thì không bị ràng buộc ở đó đâu ạ. Thì có rất là nhiều các anh chị nhầm lẫn về vấn đề này. Dạ, hôm nay thì mình cũng rõ hơn ha. Maybe I will need one more, the last question, if you don't mind. My pleasure. Thank you. So the last question is, let's say, are there any possibilities that I can get the work permit before getting the PR, under this EB5? For example, maybe my families or myself, we want to go there, work there, and we want to maybe offer our children for education something outside of Vietnam. Is it possible? We would have to sit and examine your credentials. For example, if you have a company in Vietnam and you open a branch office in the US, then we can process something called the company transfer visa. But it's quite expensive because you have to set up a branch office. There are various options, and I think what we should do is perhaps explore that separately based on your credentials. But yes, there are many different categories for the younger people, student visas. For the older people, business people, you can open a branch office. So there are many different visas, but we would have to examine your case very carefully to look at the options. For people in Vietnam, I would say that generally speaking, it's just easier to make your investment, file your petition, and 2 or 3 years later, your whole family can move together with green cards. That seems to be the easiest. Câu hỏi của chị dành cho luật sư đó là có thể thay đổi cái tình trạng từ cái visa business sang cái visa định cư hay không. Thì đối với luật sư thì luật sư trả lời là trong tình huống này thì sẽ phải nghiên cứu kỹ về cái visa của chị cũng như là tình trạng hồ sơ kinh doanh của nhà chị. Tuy nhiên là đối với các cái hồ sơ nộp tại Việt Nam thì em khuyến khích là mình chỉ cần nộp theo cái chương trình EB5, vì đây là một cái dạng visa rất là đang được ưu tiên, và như vậy thì khi nào nhận được cái visa định cư đó là của mình đã xong cái process này rồi. Dạ. Chị xin phép chị xin phép chỉnh lại vì cái cô dịch của em không chính xác, và chị chia sẻ lại vì chị có thể nhiều anh chị ở đây quan tâm này. Em chia sẻ lại cái câu hỏi của em ấy, ở đây là em đang hỏi là nếu như mà mình trước khi có PR ấy, mình muốn xin cái work permit ấy, mình sang đấy để mình làm việc, con cái mình học hành ấy, thì cái điều đấy nó có khả thi không? Thì ông bảo là thực ra là cũng khả thi, tuy nhiên là nó phụ thuộc vào cái profile của mình để cho người ta xác định là con đường đấy sẽ đi như nào. Ví dụ mình muốn mở công ty hay mình sẽ có rất nhiều các option khác. Thì cái này nó là cái câu hỏi mà chị nghĩ là rất nhiều những cái người như chị người ta quan tâm á, cho nên chị muốn dịch lại đúng nhá. Trong cái tình trạng của mình thì nó sẽ có hai hình thức ha chị ha. Một là mình nộp luôn xong rồi mình xin cái work permit, hai là mình chuyển đổi rồi mình có work permit. Dạ. Okay. Dạ, ưu tiên là nếu như mình có tình trạng mà mình nộp hồ sơ xong rồi mình chuyển đổi luôn thì work permit đó chắc chắn an toàn hơn. Còn đối với những cái gia đình nào không có tình trạng đó, thì mình nộp hồ sơ EB5 luôn thì nó ok hơn. Cảm ơn chị Hoa. Dạ. Okay, thank you. Cảm ơn chị. My great pleasure. Cho hỏi thăm nếu như mà qua tháng tôi sắp xếp công việc tôi bay qua bên đấy đấy, thì có ai có thể đưa đến cái dự án này không? Dạ anh có visa chưa? Có, tôi đi Mỹ. Dạ em sẽ sắp xếp người chở anh đi luôn. Ok, nếu vậy tốt, tại vì là tháng 4 vừa rồi tôi mới đến San Diego xong, nhưng mà tôi lại hôm nay mới biết cái dự án này qua đây. Hơi tiếc. Hơi tiếc. Anh cho em có lộ trình cái tuần nào anh qua thì em sắp xếp người luôn. Okay. Dạ.
Cảm ơn anh. Dạ anh chị là còn câu hỏi dành cho luật sư. Dạ, đẹp quá. Lúc đó mà anh với bên em là đi thăm dự án bên kia luôn là tiện lợi luôn. Dự án San Diego mọi người đi về thích lắm. Dạ, khu dân cư đi vô thích. Dạ, các anh chị nào có câu hỏi dành cho khách mời của mình không ha? Hỏi chị Hà ơi, chị Hà hỏi gì không? Hỏi về visa gì không chị, thời gian gì không? Trường hợp của con chị á, thì là muốn hỏi xem là trường hợp của con chị nếu mà bây giờ con chị hiện tại là 20 tuổi mấy chị? 20.7 luôn, 8 luôn. Lần 4 tháng nữa là 21 tuổi ha. Ok, dạ. 20.7. November này là 21 tuổi. A question about the child that she has a child. He is now 20 years old, 7 months something. Yeah, so is it safe for him to be accompanied by the applicant if rural project, if she apply now for EB5? Definitely have to go for rural project if you have 20-year-old. And yes, I'm giving it green light. As you know, before the old law, I would give red light. But today with the open categories, I'm giving green light on rural project, but not on the regular project, because I think there's going to be big demand coming from Vietnam. So if you're 20, please don't wait. If you have lots of money, then you can invest too. But I'm feeling comfortable because based on the numbers that have been given to me, potentially as many as 10,000 set-aside visas. I think there will be enough for somebody to get protection under the Child Status Protection Act for a 20-year-old. And as you know, I used to say no to this type of case. Now I'm saying yes. Thưa chị, là đối với trường hợp câu hỏi của chị á, thì nếu như mà trong tình trạng bình thường thì tôi sẽ nói rằng là hồ sơ của chị nó sẽ có phần rủi ro. Tuy nhiên là trong trường hợp này thì mình sẽ bật đèn xanh cho hồ sơ của nhà mình. Đối với hồ sơ của mình thì bắt buộc chắc chắn là chị sẽ phải tham gia cái đầu tư vào cái dự án ở khu vực nông thôn rồi. Tại vì đối với khu vực nông thôn thì nó sẽ có cái gọi là khối lượng quota visa dành riêng. Còn thì nó sẽ cực kỳ an toàn cho hồ sơ của con chị. Và đây là một cái tín hiệu đèn xanh cực kỳ tốt cho hồ sơ nhà mình trong thời gian này. Dạ, các anh chị còn ai có câu hỏi không ạ? Dạ, em mời chị. Trường hợp của mình là ông xã mình đang làm việc ở tại Mỹ. Câu hỏi của mình rằng là mình tất cả những tiền thì đang ở Việt Nam. Thì câu hỏi là mình là người đi nộp hồ sơ, hay ông xã mình là người đi nộp hồ sơ, thì phương án nào tư vấn? Dạ, anh là đang có visa của permit ở Mỹ. Dạ, anh đang ở bên đó với tình trạng visa gì chị? Du lịch. Dạ, visa du lịch. Dạ. Thì nguồn tiền của mình thì ở đây. Dạ. Really a question. Her husband is now in the States under B1, B2 category visa, and all the source of the money to invest originates from Vietnam. So, will she or her husband be the main applicant is better? I always like to find out who's got the best health. The girls seem to do better than the guys, but honestly, it can be either person, husband or wife. Trong trường hợp của nhà mình thì đối với luật sư thì ông cũng khuyến khích là nói chung là nữ thì nói chung là vẫn là tốt hơn nam. Trong trường hợp nào cũng được, trong trường hợp nhà mình thì ai đứng đơn cũng được, nhưng mà nếu mà sắp xếp thì ông vẫn khuyến khích là nữ đứng đơn, nữ quyền ha chị. Thank you so much. I don't want to make trouble for the family, but it's kind of, I have had the situation where the father didn't live, and it was a bit of a problem. But I don't want to talk about bad things. Thực ra thì ông cũng không muốn có những cái vấn đề về đối với gia đình, nhưng mà đối với hầu hết tất cả các trường hợp nếu mà không có lý do gì đặc biệt
Thì giống như cô Nova cũng hay khuyến khích khách hàng nhà mình nhé, là có thể sắp xếp, tại vì nữ thì họ sẽ có những cái cẩn trọng hơn, và trong trường hợp nào đó thì các anh ra chiến trường hơi nhiều, ví dụ như cần cái thời gian mà duy trì tình trạng ở bên kia để mà giữ thẻ, thì nữ luôn có được cái vị trí ưu tiên đó hơn. Dạ, đó là cái cách mà luật sư cũng như là cô thường khuyến khích. Dạ, còn trong trường hợp nhà mình thì miễn là nguồn tiền từ Việt Nam là anh chị có thể ở đây đầu tư được rồi, và ai đứng lên cũng được ạ. Dạ. Dạ, em mời chị. Dạ. Chị có con gái 19 tuổi, tháng 8 này là 19 tuổi, mà chị đang muốn đầu tư vô cái dự án của Tapera, thì cái lượng visa nó phải thấp hơn cái rural. Thì chị không biết là con gái chị có kịp để đi. Thêm nữa là nếu như mình làm dự án Unify mà bé chị nó đang học ở bên kia thì có ảnh hưởng gì đến cái giống như là cái xin visa của con khi mà con quay lại hoặc là Việt Nam chơi, hoặc là chị còn một bé nhỏ cũng tính cho đi du học á, nếu mà chị apply hồ sơ Unify thì thực ra là chị có cần lưu ý gì không? Con nhỏ bao nhiêu tuổi chị? 14. Okay, a question for you, guest speaker. So she has a daughter aging 19 this August, and she would like to invest into Cotavera project. So is there any risk if she wants her daughter to accompany with the application? The second thing is there any influence on her later reissue visa F1, take for example, when her daughter would like to go back and forth to Vietnam? One more thing is that she has another daughter aging 14. So is there any influence and anything to be notified when they would like to apply for 85? So, well, firstly, now we're not talking about applying for 485 unless they are legally in the U.S. So here's how I have to explain this. Let's assume I cannot encourage people to come on a tourist visa and apply for a green card, number one. If you could just mention that point, please, kind of important. I can't tell people come in on a tourist visa and apply for a green card. But what I will say to people, if you've been here for 90 days and you came for legitimate reason, after 90 days, I will accept your case to file adjustment. But I cannot, as a lawyer, say, come to the United States on a tourist visa and then we're going to file for the green card for you. If you are here for business reasons or vacation reasons and you have been here for more than 90 days, then I will accept your case to file from within the U.S. But as a lawyer, I cannot encourage you to come on a tourist visa. I don't know if you can explain this technical point, but the law is a little bit complicated. You've got temporary visa on one hand, permanent visa on the other hand, and they don't mix well. So, yes, if they were in the U.S. legally, I would accept the case, and they could file adjustment after 90 days, maybe a little bit more. We can file in the U.S. under the new law that's legal, but if you can just, I know you understand the point, I can't encourage people as a lawyer to come on a tourist visa with a plan to file for a green card. It's not something lawyers can do. Thưa các anh chị, là luật sư cũng muốn xác nhận lại cái vấn đề này và nói rõ về cái khuyến nghị của mình một chút, đó là về cái vấn đề chuyển đổi tình trạng đó các anh chị. Thì cái luật sư sẽ không có ở trong vị trí khuyến khích các anh chị đi vào Mỹ bằng visa du lịch, tức là visa B1B2 rồi sau đó nộp cái chuyển đổi tình trạng đâu nha. Nếu như mà các anh chị đang ở Mỹ hợp pháp và các anh chị ở trên 90 ngày thì chắc chắn là ông sẽ nhận cái hồ sơ của mình để nộp cái tình trạng chuyển đổi. Tuy nhiên nếu như mà mình gọi là lợi dụng cái vấn đề đó để mà nộp cái hồ sơ thì thực sự là không được khuyến khích đâu. Các anh chị sẽ có thời gian 90 ngày đang ở hợp pháp tại Mỹ với những cái lý do rất là thuyết phục và hợp lý thì chúng ta sẽ có thể nộp tình trạng hồ sơ này. Yeah. I also want to say that the second part of the question is the 19-year-old
should be safe with the Cordillera project under the new law, because I'm expecting to see this project has been approved. The previous cases, I know the project very well. I know the people in the project, and I feel comfortable that if we file with this project, the 19-year-old and the 14-year-old will be able to successfully immigrate to the US. Nothing that I say is guaranteed. We don't do guarantees, but I feel very safe with the numbers that Mr. Oppenheimer has explained to us, and if you move quickly to get your place in the waiting line. So I'm feeling safe with it, but as you know, last year I was saying no to 19-year-old. This year I'm saying yes to 19-year-old, even 20-year-old, because we have a very unique opportunity under this new law. Thưa chị, là theo nhận định của tôi, theo kinh nghiệm của tôi thì tôi sẽ thấy là con của chị mà đang 19 tuổi thì sẽ an toàn khi đầu tư vào dự án Cordillera. Tại vì thứ nhất là dự án này thì tôi đã nhận được rất là nhiều approval rồi. Đối với cái trường hợp của mình, nếu như mà năm ngoái á, thì tôi sẽ không nhận hồ sơ, không nói rằng là hồ sơ không đảm bảo, nhưng mà tại thời điểm hiện tại nếu mà mình lock vô cái hồ sơ đầu tư rất là sớm thì sẽ nhận được những cái lượng gọi là quota visa đang chờ sẵn. Đối với trường hợp này thì mình sẽ có thể nhận định là khá là an toàn. Tất nhiên là không có cái gì mà có thể đảm bảo được đối với trong tình trạng gọi là visa, tại vì tôi không phải là người cấp visa, nhưng mà theo những thông tin mà chúng ta đã được chia sẻ, những cái số liệu cũng như là những cái thông tin từ ông Charlie, thì chúng ta sẽ có thể rất là tự tin. Ngay tại thời điểm này thì có những hồ sơ con 20 tuổi tôi vẫn nhận và vẫn có khả năng thành công rất là cao. Yeah. Thank you. Next questions, I hope. So is there any influence if the students, her daughters, when they apply for F1, is there any influence if they apply for either? Okay, so let me answer that question, because it's a very good question as well. Under the current student regulations, they are quite generous, because the consul will evaluate your intent at the time you apply for the visa, not what your intent might be 3 years from now. So my experience is, if you're applying for a student visa and you're a good student with good grades, with a serious student intent, that the consuls are quite generous to renew the visa. If you're a bad student, or you just studying some thing that you could be studying in anywhere, well, that's different. But generally speaking, my experience is that the consuls are quite generous. I will advise people to always obtain the student visa before we get the green card, if possible. Generally speaking, the temporary visa should come before the permanent visa, but I've not had a problem with renewing student visas if the student is a good student and a serious student. I think that Mr. Oppenheim's department for many years has been generous on this point for good students. For bad students, no, they're not very friendly. So I know that's a complicated answer, but I wanted to share that detailed answer on a very good question. Dạ, thì câu hỏi thứ ba của chị là về vấn đề mình mà nộp hồ sơ EB5 thì con mình đi du học có bị ảnh hưởng gì không? Thì thực ra luật sư có chia sẻ rằng là ông cũng chưa thấy có vấn đề gì nghiêm trọng đối với tất cả các hồ sơ của mình. Nếu như mà con đi học là đúng mục đích và là những học sinh có kết quả học tập rất là tốt, thì thực ra mà nói là bên cục di trú cũng như là lãnh sự thì cũng rất là thoáng về cái việc này, và hầu như là không có từ chối những cái visa này đâu. Bản thân luật sư có rất là nhiều hồ sơ con của khách hàng vừa có visa du lịch rồi visa du học đến trước khi mà cái visa định cư của họ đến. Thì thực ra là đối với cục di trú họ sẽ xét tại cái thời điểm mà cái ý định của mình á, là khoảng chừng 3 năm sau này, chứ còn không phải là tại thời điểm mà mình nộp hồ sơ visa du học. Tại vì lúc mình nộp visa du học là từ đầu đó. Thì trong tình huống này á, thì tôi có ông Oppenheim ở đây thì tôi thấy rằng là bản thân ông cũng rất là thoáng trong việc cấp xét visa. Thì trong những cái hồ sơ, trong những trường hợp này
Thực ra mà nói tôi còn khuyến khích những đương đơn nào mà muốn nộp hồ sơ trực tiếp á, thì cứ xin visa du học đi, rồi mới nộp visa định cư thì nó sẽ có rất là nhiều thuận lợi, chứ nó cũng không bị ảnh hưởng gì. I also want to mention our special guest, Mr. Oppenheim, is on the East Coast, which means it's 11:30 at night. I feel terrible we're keeping him up all night. So if Mr. Oppenheim, it's too late, please leave us already. But I like to stay. It's only 8:30 for me, so I like to stay and answer everybody's questions, because I'm hoping these will be my customers one day. But please feel free to drop off if it's quite late for you, sir. No, I'm fine staying. Thank you. Thank you very much. Là tại vì ông Charlie thì ở bên phía bờ đông á, thì cho nên là bây giờ cũng gần 11:30 rồi, cũng khá là trễ. Tôi thì ở bên bờ Tây còn đỡ hơn chút xíu. Nếu như mà mình giữ ổng tới tận nửa đêm thì nó cũng hơi kỳ kỳ. Cho nên thực sự thì cô Nova cũng thích là các anh chị nào mà có câu hỏi thì mình đặt luôn để chúng ta có thể dừng hội thảo sớm cho các vị khách của chúng ta. I think this is a new experience for Mr. Oppenheim to be introduced. He is, just so you know, and a question to Mr. Oppenheim. In the past, Mr. Oppenheim, you used to speak with the U.S. Embassy officials quite regularly to discuss visa issuance, visa numbers. As a government official, they would report the numbers to you every month, and you would collect the numbers. And when Mr. Oppenheimer's call goes to the U.S. Embassy, it goes straight to the boss, because that was his job. I don't know. Is that accurate, Mr. Oppenheim? Yes, I was in pretty much constant contact with Ho Chi Minh City officials, et cetera, to determine their workload capacity and how many cases they could handle, et cetera, and what their wishes were in terms of processing, as I was with most major posts around the world. He's the big boss. Ông Oppenheim cũng chia sẻ là trong thời gian làm vừa rồi á, thì đa số những cái lần gặp gỡ liên quan đến các cái gọi là tiếng khách á, thì thực ra ví dụ như ông sẽ làm việc trực tiếp với tổng lãnh sự thành phố Hồ Chí Minh tại Việt Nam để mà nhận những cái thông tin về visa hoặc là cấp xét visa như thế nào, số lượng bao nhiêu, thường thường là như vậy. Thì ông luật sư của chúng ta cũng ý có nói là bây giờ cũng nên quen với việc là mình trao đổi trực tiếp với khách hàng ở đầu cuối xem như thế nào. Dạ. Mời các anh chị có câu hỏi à? Em mời anh. Có câu hỏi nha. Thì bây giờ quá trình ví dụ như phần lợi mình nói, ví dụ như có những cái mà nó bị trục trặc, cái thứ hai là cái giá, ví dụ mình mua đô á, là mình sẽ mua theo đô của ngân hàng hay là đô của đầu tư mà rủi ro đó, rủi ro thứ nhất là rủi ro bị rớt hồ sơ, thì nó phụ thuộc hợp đồng đầu tư là tiền có được trả hay không. Riêng dự án thì trả lại đủ cả tiền, ví dụ đến dự án 60.000 là tiền đầu tư 800.000 luôn, thì cô Nova sẽ gửi cho mình coi hợp đồng đầu tư đó là tiền có bị mất hay không. Đó là rủi ro bị rớt hồ sơ thì cái refund phí như thế nào. Còn trường hợp thứ hai á, là chuyển tiền mua tỷ giá đô như thế nào, thì tùy theo thời điểm, tại thời điểm đó mình thực hiện chuyển tiền theo kiểu gì thì cô Nova sẽ tư vấn theo cái kiểu đó. Thì hiện tại cô Nova có thể hỗ trợ một số case chuyển theo tỷ giá ngân hàng tại thời điểm này. Ví dụ không biết được thì sẽ tư vấn tại thời điểm phát sinh hồ sơ. Nói là bác là phân. So there's another question Kunova already answered. Mời các anh chị có câu hỏi khác với lại các chuyên gia của chúng ta không ạ? Dạ, để mình kết thúc với lại khách mời đó, cũng hơi khuya đó, nên là anh chị nếu mà có câu hỏi trực tiếp với lại bên khách mời thì hỏi giùm em. Còn nếu mà hỏi về Kunova mình sẽ hỏi tuần sau, còn phần trình bày thì sau. Thì cho ok luôn. Yeah. Okay, thank you so much, Mr. Charlie and Bernie. I believe that our clients, of course, they will have many other questions during the time
of the investment. And I think that we would like to send you later for further answer. And now it's rather late in the States. And we thank you so much for your time sharing with us today the previous information, precious. So, we believe that our clients find it very valuable to listen to you today, especially from Mr. Charlie. And we're looking forward to send as many clients to the States as possible. And we're looking forward to welcoming you to Vietnam soon. Thank you. We are very grateful to have been invited, and thank you also to my special guest, Mr. Oppenheim. This is the first time ever to do a presentation to the Vietnamese people as a private citizen. So it seems to be a great pleasure for me and for Mr. Oppenheim. So thank you very much. Yes, thank you. It's been a pleasure. Yeah. Ông vào đây cũng cảm ơn ông Charlie đã nhận lời mời tham dự, và cũng như là rất là mong muốn được đến Việt Nam mà chúng ta trong thời gian sắp tới. Thì với cương vị là bây giờ không còn tại chức nữa, nhưng mà ông Charlie đã có dành thời gian chia sẻ với chúng ta. Rất xin cảm ơn ông. Yeah. Thank you, and good night, Charlie and Bernie. And thank you. Bye-bye. See you soon. I hope we get invited again. Will be soon.